không được suôn sẻ lắm, nhưng về sau đã trở thành một nhà ngoại giao giàu có, khôn khéo, giỏi ứng đối, là đại sứ Mỹ tại Pháp. Bí quyết thành công của ông là gì? Tôi không nói về cái xấu của người khác, chỉ nói về ưu điểm của họ. Thomas Carlyle nói, vĩ nhân là người thể hiện sự vĩ đại của mình trong cả cách đối đãi với những con người nhỏ bé. Chỉ có kẻ không thông minh mới đi phê bình, chỉ trích và oán giận người khác. Đúng vậy, rất nhiều kẻ ngu ngốc đều làm như vậy. Thế nhưng, khéo đón ý và tha thứ cho người khác cần phải bồi dưỡng lâu dài. Có một phi công nổi tiếng thường hay biểu diễn kỹ xảo trên không trung cho mọi người chiêm ngưỡng. Có một lần, sau khi biểu diễn ở San Diego, ông chuẩn bị bay về Los Angeles. Theo bài viết trên tạp chí Hoạt động máy bay, khi phi công nổi tiếng này đang bay ở độ cao 300 feet thì máy bay xảy ra sự cố kỹ thuật. May mắn là ông phản ứng nhanh, khống chế được tình hình, máy bay mới không bị rơi xuống đất. Tuy không có ai tử vong nhưng máy bay đã hoàn toàn biến dạng. Sau khi hạ cánh khẩn cấp, việc đầu tiên phi công này làm là kiểm tra khoang chứa nhiên liệu của máy bay. Đúng như dự đoán, chiếc máy bay bị sai sót từ khâu chuẩn bị. Kỹ sư phụ trách biết mình đã phạm sai lầm lớn. Khi gặp người phi công, khuôn mặt anh giàn giụa nước mắt. Anh không chỉ phá hỏng một chiếc máy bay đắt tiền, mà thậm chí suýt chút nữa đã khiến 3 mạng người tử vong. Bạn có thể tưởng tượng cơn thịnh nộ của người phi công khi ấy. Một phi công dày dặn kinh nghiệm, nghiêm khắc như ông trước việc làm bất cẩn này hẳn sẽ nổi trận lôi đình. Nhưng không, ông đã không mắng nhiếc câu nào mà giang tay ôm lấy vai anh thợ máy, nói: để chứng minh rằng anh không phạm sai lầm nữa, tôi muốn sáng mai anh giúp tôi chuẩn bị cho chiếc máy bay F-51. Cháu gái của Kennedy là Josephine Kennedy, lúc 19 tuổi vừa tốt nghiệp trung học đã tới làm thư ký cho ông tại New York. Nó khi đó không có chút kinh nghiệm nào. Kennedy nhớ lại, khi mới bắt đầu nó rất nhạy cảm và yếu đuối. Có lần tôi định trách mắng cháu nhưng lập tức tự nhủ với mình: đợi một chút, Dale Kennedy, khoan đã. Tuổi mình gấp đôi tuổi của Josephine, kinh nghiệm lâu năm, tại sao lại yêu cầu nó có được cách nghĩ, phán đoán và tinh thần chủ động của mình chứ? Bản thân mình cũng đâu xuất sắc quá. Hơn nữa, Kennedy à, khi 19 tuổi mình đã làm được gì? Mình cũng phạm phải những sai lầm ngu ngốc như vậy. Còn nhớ mình đã từng phạm sai lầm, rồi cũng vấp váp như vậy. Nghĩ đến đó, tôi đành phải kết luận một sự thật: Josephine giỏi hơn tôi lúc 19 tuổi nhiều. Mà lời thú nhận xấu hổ này không phải là lời khen nó đâu. Từ đó, mỗi khi Josephine phạm lỗi, tôi đều nói: Josephine, cháu đã phạm một lỗi lầm, nhưng thành thật mà nói, trước kia chú cũng từng như vậy. Khả năng phán đoán không phải sinh ra đã có, mà phải dựa vào kinh nghiệm của bản thân mình. Huống chi khi bằng tuổi cháu, chú còn không bằng cháu. Chú thật sự không có tư cách phê bình cháu hay ai khác, nhưng dựa vào kinh nghiệm của chú, nếu cháu làm như thế này có phải tốt hơn không? Nghe người khác nói về sai lầm của ta rất là khó, nhưng nếu đối phương khiêm tốn nói mình cũng không hoàn hảo gì, thì chúng ta sẽ dễ dàng tiếp nhận sự phê bình đó hơn. Một kiến trúc sư ở Canada phát hiện thư ký của mình thường phiên sai chữ, thường một mặt giấy lại sai 2-3 chữ. Vậy ông làm gì để người thư ký đó sửa đổi sai lầm này? Giống như nhiều kiến trúc sư, tôi thấy trình độ Anh văn và phiên âm của mình không tốt lắm. Tôi có một thói quen đã duy trì vài năm, đó là thường đem theo một bên quyển sách nhỏ ghi những chữ của tôi hay viết sai. Tôi vẫn thường chỉ trích lỗi này ở thư ký, nhưng anh ta coi lời tôi như không, chẳng chịu sửa đổi chút nào. Tôi quyết định thay đổi phương pháp. Đợi đến khi anh ta lại phiên sai chữ, tôi ngồi bên cạnh với anh ta: chữ này hình như không đúng lắm. Tôi cũng thường phiên sai một vài chữ. May là tôi thường mang theo quyển sổ này. À, đây rồi, bây giờ tôi rất chú ý cách phiên âm, vì người khác thường lấy đó để bàn luận. Hơn nữa, phiên âm sai chữ thì cũng chứng tỏ chúng ta không chuyên nghiệp. Tôi không biết sau đó anh ta có áp dụng phương pháp của tôi hay không, nhưng những lần sau anh ta rất ít khi phiên sai chữ. Thừa nhận sai lầm của mình cũng dễ dàng khiến cho đối phương thay đổi hành vi. Dưới đây là một câu chuyện khác. Một người đàn ông phát hiện đứa con trai 15 tuổi của mình đang tập hút thuốc. Đương nhiên tôi không đồng ý cho thằng bé hút thuốc, anh ta nói, nhưng tôi và vợ đều hút thuốc.
Chúng tôi là những tấm gương xấu. Tôi giải thích cho thằng bé rằng thời trẻ mình cũng từng bắt đầu hút thuốc và mắc chứng nghiện thuốc. Đến nay không có cách nào bỏ được. Tôi nhắc lại những lần ho suyễn mệt mỏi của mình. Nếu nó tiếp tục hút thì chỉ vài năm nữa tình trạng cũng giống như tôi vậy. Tôi không ngăn nó hút thuốc hoặc cảnh cáo về sự nguy hại của thuốc lá. Tôi chỉ nói về chứng nghiện thuốc của mình và ảnh hưởng đối với sức khỏe của nó. Thằng bé suy nghĩ một lúc, quyết định trước khi tốt nghiệp trung học sẽ không hút thuốc. Vài năm sau, nó không hút thuốc và cũng không hề có ý nghĩ muốn hút thuốc nữa. Sau lần nói chuyện đó, tôi cũng quyết định cai thuốc, và được sự giúp đỡ của người thân, tôi đã bỏ thuốc thành công. Trong cuộc sống gia đình, những người làm cha làm mẹ thường rất thích trách mắng con cái. Bạn có lẽ đang cho rằng tôi khuyên đừng trách mắng con cái làm gì, nhưng ý tôi là trước khi làm điều đó, xin hãy đọc qua bài văn nổi tiếng Thư gửi con. Hãy nghe con ơi, cha có lời muốn nói với con. Con đã yên giấc say nồng, cánh tay nhỏ áp dưới má hồng và làn tóc vàng dính trên trán con. Cha đã lén vào phòng con vì trong khi đọc sách, trong lòng cha dấy lên lòng tự trách mình vô hạn. Cuối cùng mang lòng hối hận đó đến trước giường con. Cha đã nghĩ về nhiều việc con ạ. Cha thường hay nổi nóng với con. Sáng nay trong khi con đang mặc quần áo chuẩn bị đi học, cha đã mắng con vì con chỉ dùng khăn lau mặt qua quýt. Giày của con không lau sạch, cha cũng trách mắng con. Khi nhìn thấy con vứt đồ đạc lung tung, cha đã nổi giận quát mắng con. Bữa sáng nay cũng vậy, cha lại mắng khi con đánh đổ đồ. Con ăn mà nhai không kỹ, tì hay khuỷu tay lên bàn, vết kem bơ quá dày. Khi con rời khỏi bàn ăn để đi chơi, cha cũng ra đến cửa. Con lách người qua và quay lại vẫy tay nói tạm biệt cha. Cha cũng cau mày quát, đi thẳng người lên. Đến bữa tối cũng vậy, trên đường về, cha nhìn trộm con, nhìn thấy con đang quỳ trên mặt đất để chơi bi. Chiếc tóc cũng bị rách. Cha đã làm con xấu hổ khi bắt con về nhà trước mặt bạn bè. Rồi cha quát rằng chiếc tóc rất đắt, con dùng thì phải biết tiếc của. Thử nghĩ xem con trai, những lời nói đó lại phát ra từ miệng một người bố ư. Con nhớ không? Chính là vừa nãy cha đang trong phòng đọc sách, con rón rén đi qua, đôi mắt sợ hãi đứng trước cửa chần chờ không dám đi. Cha ngẩng lên cất giọng thiếu kiên nhẫn, con muốn làm gì? Con không nói câu nào, chỉ chạy thật nhanh tới, hai cánh tay ôm lấy vai cha và hôn thấm thiết. Cánh tay nhỏ nhắn đó tràn đầy tình yêu thương, nó như quà tặng mà Thượng Đế đã ban cho trái tim cha. Con hôn cha và chạy lên phòng. Con yêu. Khi đó tờ báo đã rơi khỏi tay cha và một nỗi lo sợ xâm chiếm. Cha đã nuôi dưỡng cho mình một thói quen xấu, thói quen chỉ trích soi mói những sai lầm của con. Đó là cách cha đối xử với đứa con trai bé bỏng. Con trai, không phải cha không thương con, chỉ là cha đã đặt kỳ vọng vào con quá cao, không hiểu rằng những điều đó là quá sức đối với tuổi thơ của con. Thực ra, con có rất nhiều điểm tốt. Tâm hồn nhỏ bé của con như ánh chương sáng rực vừa ló sau đỉnh núi, ánh sáng mênh mông vô hạn. Chỉ cần thấy nụ hôn và hành động chúc ngủ ngon của con cũng đủ chứng minh điều đó. Con trai, tối nay không còn gì quan trọng nữa. Cha đang quỳ trong bóng tối bên giường con với nỗi xấu hổ vô cùng. Cha không thể chuộc được lỗi lầm này. Cha biết con chưa hiểu hết những gì cha nói, nhưng từ ngày mai trở đi, cha sẽ trở thành một người cha chân chính. Cha sẽ là người bạn tốt của con. Khi con đau khổ, cha cũng đau khổ. Khi con cười, cha cũng sẽ cười vui. Mỗi ngày cha sẽ tự nói với mình, con chỉ là một đứa con bé bỏng. Cha thật sự không nên coi con là người lớn, con trai. Bây giờ cha đang nhìn con, mệt mỏi nằm co trên giường. Con hoàn toàn là một đứa trẻ. Nhớ ngày nào con mới chỉ nằm trong vòng tay mẹ, ngã đầu trên bờ vai mẹ. Cha thật sự đã đòi hỏi con quá nhiều. Đúng vậy, rất nhiều người chúng ta khi nói chuyện thường chỉ quan tâm đến nỗi đau khổ của mình. Sau khi nói xong mới phát hiện mình đã vô tình làm tổn thương trái tim người khác, đặc biệt là khi họ mắc sai lầm. Họ cũng có khi chúng ta vì cảm thấy mình chịu uất ức nên kêu ca khổ sở, từ đó lại vô tình nói ra những lời nói chanh chua cay nghiệt. Kết quả là nỗi đau khổ nhất
thường trỗi dậy mà tổn hại đến hòa khí hai bên. Có khi đối phương không nói điều gì, lầm lỗi, nhưng không may chạm đến điều bạn không thích. Điều đó khiến bạn nói ra những lời trách cứ chua cay. Kết quả càng tồi tệ. Người bạn học không cẩn thận làm rơi hộp bút của bạn, thế là phải hứng chịu những lời trách mắng cho đến khi nhặt hết đồ lên. Nếu người bạn đó đã quen với tính khí nóng nảy của bạn thì còn may. Nếu không, từ đó về sau bạn sẽ luôn nhận được sự thờ ơ lạnh nhạt từ người đó. Chỉ cần bạn không vô duyên vô cớ chỉ trích người khác, trước khi bạn mở lời, đối phương sẽ giữ trạng thái tâm lý bị động vì họ cảm thấy mình đã phạm lỗi lầm. Tâm lý tự trách đó có thể khiến họ im lặng tiếp nhận sự trách cứ của bạn, tuyệt đối sẽ không nổi nóng. Nhưng khi sự chỉ trích của bạn từng bước qua làm tổn thương lòng tự trọng của người khác, thì tâm lý tự trách sẽ biến mất, đồng thời dần dần nảy sinh tâm lý oán hận. Những lời trách cứ cay nghiệt rất dễ khiến sự tự trách biến thành lòng oán giận. Những nhân viên phục vụ thường có những câu tuyệt đối không được nói vì nó không đủ lịch sự, không đủ tôn trọng khách hàng. Một giáo viên nếu nói những câu nói không suy nghĩ sẽ làm tổn thương tự trọng của học sinh. Làm giáo viên tuyệt đối không được nói với học sinh những câu như "em ngu ngốc như heo vậy". Nếu không, dù bạn có ý tốt đến mấy thì người khác cũng không thể chấp nhận được. Làm thế nào có thể tránh những lời chua cay ác nghiệt chỉ trích người khác? Trước tiên, bạn cần có cách nghĩ khoan dung. Phạm lỗi thì cũng đã phạm rồi, chỉ cần anh ta nhận ra điều đó thì mình cũng không nhất thiết phải trách cứ. Điều đó thật mất lịch sự, làm gì cũng phải có tình người. Chỉ cần đừng tính toán được mất, nên bỏ trách cứ đi. Nếu đối phương không nhận ra sai lầm của mình, thậm chí còn không tỉnh ngộ mà tiếp tục phạm lỗi, thì bạn có thể lịch sự nhắc nhở. Nếu anh ta im lặng nhận lỗi thì hãy rộng lượng bỏ qua. Ngoài ra, có thể dùng cách hài hước để trách cứ đối phương. Đó là cách tốt nhất. Hãy trêu đùa để nhắc nhở họ. Và cũng nên cố gắng nhắc nhở kín đáo, tránh chỗ đông người. Có những người cảm thấy phê bình trách mắng là một việc quan trọng, luôn cố gắng tìm hoàn cảnh thích hợp, dùng giọng điệu và thái độ nghiêm túc để phê bình một ai đó. Thực ra phê bình và chỉ trích có rất nhiều điều phải suy xét. Mục tiêu khác nhau thì cần áp dụng những phương pháp khác nhau và những thời cơ khác nhau. Nếu chủ yếu chỉ là phê bình thì tốt nhất nên âm thầm thực hiện. Nếu cứ muốn tìm thời cơ tốt để chỉ trích người khác thì nó trở thành tố cáo. Kết quả sẽ khiến đối phương cảm thấy vô cùng xấu hổ, thậm chí mất đi sự tự tin trong cuộc sống. Đối với người thân, con cái cũng vậy. Rất nhiều người thích chỉ trích vợ hoặc chồng mình trước mặt bạn bè thân thích, tựa hồ như đang tìm người để công khai nêu ý kiến, mà không biết điều đó có thể dẫn đến mâu thuẫn. Rất nhiều bậc cha mẹ cũng chỉ biết phê bình mà không bao giờ khen ngợi con cái mình trước mặt người khác. Dường như họ đang coi đó là yêu cầu khắt khe, tạo ra hình ảnh một gia đình gia giáo. Cũng là thể hiện sự khiêm tốn, mà không hiểu rằng đứa trẻ cần nhất là lời khen, đặc biệt là được khen ngợi trước mặt người khác. Thực ra người lớn nên công khai khen ngợi. Làm vậy không chỉ những đứa trẻ cảm thấy hãnh diện mà cha mẹ cũng thấy vui lòng. Phê bình hoặc cùng người khác trao đổi ý kiến nên chú ý tạo không khí thoải mái, trừ khi người đó phạm phải sai lầm quá lớn. Khi phê bình cấp dưới cần cố gắng tạo không khí thoải mái. Ví dụ như ban đầu nói vài lời quan tâm hoặc tán gẫu, khiến cho sự phê bình nhân văn hơn và cũng biểu hiện sự quan tâm tới họ. Khi vợ chồng trách móc nhau, hãy ra quán cà phê nghe nhạc, uống cà phê, bình tĩnh nói lên suy nghĩ của mình, đối phương sẽ dễ dàng tiếp nhận hơn. Trong quan hệ bạn bè không nên có sự chỉ trích. Nợ cũ nợ mới đều tính toán với nhau. Những điều bất mãn trước kia hay thậm chí những điều đã từng chỉ trích không nên mang ra nói đi nói lại. Giữa bạn bè không nên chỉ trích đến lần thứ hai, thậm chí càng ít trách nhau càng tốt. Tiến sĩ John nói, đến cả Thượng Đế cũng đợi đến khi người ta chết đi mới phán xét họ. Chúng ta là con người, tại sao lại làm như vậy? Vì vậy, nếu chúng ta muốn đối phương nhận ra và sửa đổi sai lầm của mình, bạn muốn thuyết phục họ, thì từ bây giờ hãy ghi nhớ nguyên tắc này, không nên chỉ trích đối phương. 4. Giữ thể diện cho người khác. Hãy giữ thể diện cho người khác. Đó là một vấn đề rất quan trọng, nhưng chúng ta lại ít
khi nghĩ đến điều đó. Sĩ diện, nhưng chúng ta không nên chỉ giữ sĩ diện cho mình mà không giữ sĩ diện cho người khác. Mỗi người đều có giới hạn tâm lý của mình. Một khi chúng ta không để cho người khác đường lùi thì họ chỉ có thể xuất chiêu cuối cùng, tự vệ. Vì vậy, khi đối nhân xử thế, chúng ta cần ghi nhớ kỹ nguyên tắc này, đừng đẩy người khác vào đường cùng. Nói một, hai câu lượng thứ chính là thái độ thấu hiểu, khoan dung đối với người khác. Những điều đó có thể giảm bớt sự tổn thương, giữ được thể diện cho họ. Nhiều năm về trước, công ty General Electric phải đối mặt với một sự việc rất cần thận trọng trong khi xử lý: tước bỏ chức vụ một giám đốc bộ phận tên là Charles. Ông ta rất có tài trong lĩnh vực điện tử, nhưng lại đảm nhiệm chức giám đốc bộ phận kế toán và đã thất bại. Tuy vậy, công ty lại không dám mạo phạm đến ông. Họ tuyệt đối không thể sa thải ông vì đó là vấn đề rất nhạy cảm. Họ liền phân công cho ông một chức vụ mới, kỹ sư cố vấn của công ty General Electric, trở thành công việc về lĩnh vực điện tử. Chỉ là thay đổi chức vụ mới và để người khác đảm nhiệm chức vụ giám đốc bộ phận kế toán. Cuối cùng Charles rất vui mừng. Những lãnh đạo cấp cao của công ty cũng vậy. Họ đã dùng biện pháp ôn hòa để điều động công tác một nhân viên kỳ cựu vô cùng nóng nảy mà không gây nên một cơn sóng to gió lớn nào, bởi vì họ đã biết cách giữ sĩ diện cho ông ta. Hãy để người khác giữ được sĩ diện. Đó là điều rất quan trọng mà chúng ta lại ít khi nghĩ đến. Chúng ta tàn nhẫn mạt sát cảm giác của người khác và tự cho đó là đúng. Chúng ta phê bình con cái hoặc nhân viên trước mặt mọi người, tìm ra điểm sai, đe dọa, thậm chí không suy nghĩ làm tổn thương đến lòng tự trọng của họ. Nhưng nếu có thể suy nghĩ vài phút, nói một hai câu lượng thứ, thì ta sẽ dễ dàng khoan dung và giảm sự tổn thương đến người khác hơn. Sau này khi chúng ta muốn sa thải nhân viên hoặc trừng phạt ai đó thì đừng nên quên điều này. Kế toán viên tên Marshall nói: đuổi việc người khác không sung sướng gì, người bị đuổi việc càng không vui vẻ gì. Khi phải cho thôi việc, người làm theo thời vụ. Thông thường chúng ta sẽ nói những câu như: ông Smith mời ngồi, mùa đắt hàng đã qua, chúng tôi không còn công việc gì để ông làm. Đương nhiên ông cũng hiểu rõ chúng tôi chỉ muốn thuê ông trong lúc đắt hàng. Vì vậy, những lời này thật khiến họ thất vọng, hơn nữa còn khiến họ cảm thấy lòng tôn nghiêm bị xúc phạm. Trừ khi bất đắc dĩ, ta không nên xem nhẹ việc sa thải người khác. Hơn nữa nên khéo léo nói với họ: ông Smith, cung cách làm việc của ông rất tốt. Lần trước chúng tôi cử ông đi Newark, công việc ở đó rất rối ren, vậy mà ông xử lý rất tốt, không chút sai sót gì. Chúng tôi muốn ông hiểu công ty rất vinh hạnh khi có ông, cũng rất tin tưởng vào năng lực của ông, mong muốn được hợp tác làm việc. Hy vọng ông không quên điều đó. Kết quả thế nào? Người bị thôi việc sẽ cảm thấy dễ chịu hơn, chí ít cũng không cảm thấy bị tổn thương đến sự tôn nghiêm. Họ biết rằng nếu chúng ta có công việc thì nhất định sẽ giữ họ ở lại làm, hoặc khi chúng ta cần, họ cũng vui lòng trở lại làm việc. Phi công kiêm tác giả huyền thoại nước Pháp Anthony de Saint-Exupéry từng nói: tôi không có quyền làm gì hay nói gì để hạ thấp lòng tự tôn của một người. Quan trọng không phải tôi cảm thấy đối phương như thế nào, mà là đối phương cảm thấy họ ra sao. Làm tổn thương tự tôn của người khác là một tội ác. Bất kỳ một nhân vật vĩ đại nào trên thế giới tuyệt đối không lãng phí thời gian để chiến thắng ai đó. Xin đưa ra một ví dụ. Năm 1922, sau vài thế kỷ đối địch, cuối cùng người Thổ Nhĩ Kỳ đã đánh bại được quân Hy Lạp ra khỏi lãnh thổ của mình. Mustafa Kemal, để diễn thuyết trước các binh sĩ, ông nói: mục đích của các bạn chính là Địa Trung Hải. Đó là cuộc phát động chiến tranh thảm khốc nhất trong lịch sử cận đại. Cuối cùng, Thổ Nhĩ Kỳ đã thu được thắng lợi. Hai tướng lãnh đạo quân Hy Lạp trước đó đã đầu hàng tổng bộ Kemal. Người Thổ Nhĩ Kỳ được dịp nhục mạ những tù binh của họ. Nhưng Kemal không tỏ ra kiêu ngạo về thắng lợi đó chút nào. Hai vị tướng quân mời ngồi. Ông nắm tay họ nói: hai vị đi đường nhất định rất mệt mỏi. Sau đó, sau khi thảo luận chi tiết về việc đầu hàng, ông an ủi sự thất bại đau khổ của họ. Ông dùng khẩu khí của quân nhân nói với họ:
Chiến tranh là một trò chơi, người ưu tú nhất cũng có lúc bị đánh bại. Khi một người đưa ra lời hứa chắc chắn, tuyên bố lập trường hoặc quan điểm kiên định xuất phát từ lòng tự tôn, thì rất khó thay đổi lập trường và quan điểm đó. Khi ấy, nếu bạn muốn thuyết phục thì hãy nhớ giữ sĩ diện và xuống nước với anh ta. Hãy nói những điều có lợi với anh ta. Tình huống này chẳng ai nghĩ đến. Đương nhiên, tôi hiểu ông đang nghĩ gì, vì lúc này tôi cũng không lý giải được những điều đã xảy ra. Đầu tiên tôi cũng nghĩ vậy, nhưng sau khi hiểu rõ mọi chuyện, tôi biết mình đã sai. Khách hàng của một công ty bách hóa yêu cầu đổi một chiếc áo. Cô đã mang chiếc áo về nhà mặc thử, nhưng chồng cô không thích nó. Cô giải thích rằng sau khi tôi đem về nhà vẫn chưa mặc lần nào, rồi yêu cầu đổi áo. Nhân viên cửa hàng sau khi kiểm tra phát hiện chiếc áo từng bị giặt. Thế nhưng nếu chỉ đơn giản nói điều đó thì vị khách hàng kia nhất định sẽ không chịu thừa nhận, vì cô ấy đã nói chưa từng mặc. Hơn nữa, đó là cách ngụy trang quá khéo. Từ đó đôi bên có thể nảy sinh tranh chấp. Nhân viên này lanh lẹ nói: tôi rất muốn biết có phải người nhà của bà không để ý đã đem giặt chiếc áo này hay không. Tôi nhớ trước đây tôi cũng từng xảy ra việc tương tự. Tôi đem chiếc áo mới mua về để lẫn trong những chiếc áo khác. Chồng tôi không biết đã đem tất cả bỏ vào máy giặt. Tôi ngờ rằng bà cũng gặp phải tình cảnh đó, vì thật sự trên chiếc áo này đã có dấu vết giặt đồ. Nếu không tin, bà có thể đem so sánh với những chiếc áo khác. Vị khách này nhìn thấy chứng cứ, biết rằng không thể bao biện, nhưng nhân viên bán hàng đã chuẩn bị cho mình một đường lùi. Vì thế mà thuận nước đẩy thuyền, ngoan ngoãn mang chiếc áo ra về. Đó là điều mà mỗi người thuyết phục đều hiểu: giữ thể diện cho người khác. Cho dù đối phương phạm lỗi và chúng ta đúng, nhưng nếu ta không giữ thể diện cho họ thì có thể sẽ hủy hoại một con người. Vì thế, khi thuyết phục người khác, bạn hãy tuân theo nguyên tắc này. Bạn muốn giúp ai đó nhận ra và sửa chữa sai lầm, hãy giữ thể diện cho họ. 5. Khích lệ người khác sửa chữa sai lầm. Khiến người khác tin tưởng và sửa chữa sai lầm không phải là một việc quá khó. Chỉ cần có lòng tin thì nhất định cuối cùng sẽ làm được. Mỗi khi phát hiện người khác phạm sai lầm, nhiều người trong chúng ta thường nghĩ đến cách phê bình và bắt họ sửa lỗi. Trên thực tế, so với việc phê bình thì việc động viên sẽ dễ dàng khiến họ sửa đổi và làm theo những gì bạn kỳ vọng ở họ. Vì thế, khi người khác phạm sai lầm, bạn hãy suy nghĩ một chút xem có nên phê bình hay không, và nên phê bình như thế nào. Nếu có thể, hãy cố gắng áp dụng phương thức động viên, khích lệ. Điều này có thể đạt đến mục đích khiến đối phương hiểu ra và sửa chữa sai lầm, đồng thời cũng không ảnh hưởng đến hòa khí hai bên. Bạn có thể nói với con cái, bạn bè, nhân viên của mình rằng họ chẳng có chút tài năng gì. Đó là một sai lầm sẽ phá hoại lòng cầu tiến ở họ. Nhưng nếu bạn dùng cách ngược lại, khoan dung khích lệ họ, thì sự việc sẽ dễ giải quyết hơn. Họ hiểu rằng bạn tin tưởng vào năng lực của họ, và họ sẽ không ngừng rèn luyện để vượt qua chính mình. Một người bạn của Kennedy là cao thủ trong giao tiếp. Ông có thể đem lại dũng khí và lòng tự tin cho người khác. Dưới đây là một ví dụ. Một lần Kennedy và vợ chồng người bạn này đi nghỉ cuối tuần. Ông ta đã mời Kennedy tham gia chơi bài bridge. Bài bridge hoàn toàn là trò chơi xa lạ với Kennedy. Ông không biết một chút gì về quy tắc chơi. Người bạn đó nói: Dale, tại sao anh không thử chơi xem? Ngoại trừ việc cần đến năng lực ghi nhớ và phán đoán ra, thì nó không cần tới kỹ xảo nào đáng nói. Anh từng nghiên cứu về trí con người. Bài bridge nhất định không thể làm khó anh. Kennedy còn chưa ý thức được điều này thì ông bạn đã ấn ông ngồi xuống bàn đánh bài. Ông phát hiện mình cố gắng đánh bài bridge lần đầu tiên hoàn toàn là do người bạn đã tin tưởng, khiến ông cảm thấy đây không phải là việc khó làm. Kennedy từng kể: Tôi có một người bạn ngoài 40 tuổi vừa mới đính hôn gần đây. Vị hôn thê một mực muốn anh đi học khiêu vũ. Người đó nói: Thề có Chúa là tôi thật sự đã từng học khiêu vũ rồi. Kỹ thuật nhảy của tôi bây giờ với lần nhảy đầu tiên 20 năm trước vẫn chỉ dậm chân tại chỗ. Giáo viên dạy nhảy đầu tiên cũng nói sự thật rằng các bước nhảy của tôi hoàn toàn sai, cần phải học lại từ đầu. Câu nói đó khiến tôi rất đau lòng. Hứng thú học nhảy hoàn toàn tiêu tan.
Việc học khiêu vũ cũng nói lời kết thúc. Giáo viên hiện nay của tôi không biết có phải đang lừa tôi không, nhưng lời nhận xét của bà khiến tôi rất sung sướng. Bà ấy nói, phong cách nhảy của tôi dù vẫn còn vài nét giống ngày xưa, nhưng bước nhảy hoàn toàn đúng. Vì vậy học khiêu vũ không có vấn đề gì. Ngẫm lại, người giáo viên đầu tiên nói nhảy không phải là sở trường của tôi và khiến tôi mất đi hứng thú, nhưng người giáo viên hiện nay hoàn toàn ngược lại. Bà ấy khen ngợi những ưu điểm mà không hề đề cập đến những thiếu sót của tôi. Bà ấy nói với tôi, anh vốn có sự nhạy bén về nhịp điệu âm nhạc, có thể nói là một vũ công trời sinh. Tuy đến tận bây giờ tôi vẫn không cảm thấy mình có chút tế bào khiêu vũ nào trong người, kỹ thuật cũng không tiến bộ, nhưng sâu thẳm trong lòng vẫn hy vọng lời nhận xét của vị giáo viên đó có lẽ là đúng. Vì vậy vẫn tiếp tục theo học nhảy. Tôi biết giả sử vị giáo viên đó không nói tôi có năng khiếu trời ban về cảm thụ nhịp điệu thì tôi vẫn sẽ kém cỏi như vậy. Bà ấy động viên khích lệ và đem đến cho tôi hy vọng, khiến cho tôi ra sức cầu tiến. Có một cao thủ chơi bài freeze đã viết khá nhiều sách liên quan đến bài freeze và cũng được phiên sang nhiều thứ tiếng. Lượng tiêu thụ cũng vượt qua vài triệu bản. Ông kể nếu không có một người phụ nữ khen ông tài năng thì ông cũng không thể được như bây giờ. Ông di dân đến nước Mỹ năm 1922, muốn tìm một công việc dạy học liên quan đến triết học hoặc xã hội học, nhưng vẫn không thành công. Sau đó ông lại kinh doanh than đá nhưng thất bại. Rồi ông muốn bán cà phê nhưng vẫn không thành công. Ông từng vài lần chơi bài freeze nhưng chưa bao giờ nghĩ sẽ coi đó là kế mưu sinh. Huống hồ ông chơi bài cũng không được tốt. Con người lại cố chấp không linh hoạt. Khi đánh bài thường hỏi quá nhiều vấn đề hoặc hỏi quá kỹ. Vì vậy không ai muốn chơi cùng ông. Về sau ông gặp một cao thủ bài freeze và nhanh chóng rơi vào lưới tình, kết hôn cùng cô ấy. Người phụ nữ này chú ý đến ông bởi cách ông chia bài rất cẩn thận, kỹ lưỡng và dự đoán đây sẽ là một thiên tài trên bàn bài. Theo ông nói thì đây chính là điều khích lệ và khiến ông trở thành cao thủ bài freeze. Carl Lawrence là một trong những giảng viên lớp huấn luyện diễn thuyết của Carnegie ở bang Ohio. Ông nói với chúng tôi cách đem lại tự tin, dùng dũng khí để khích lệ, thay đổi cuộc đời con cái mình. Năm 1970, con trai tôi David 15 tuổi đến Cincinnati cùng bố. Thuở nhỏ nó đã gặp nhiều bất hạnh. Năm 1958, nó gặp tai nạn xe, bị thương ở đầu và đến nay vẫn còn vết sẹo khá rõ. Năm 1960, tôi và vợ ly hôn. David theo mẹ chuyển đến Dallas, bang Texas. Từ đó, nó đều học ở các lớp giáo dục đặc biệt trong trường. Đó là những lớp được lập nên để dạy cho những học sinh không đủ khả năng học tập. Do vết sẹo khá lớn trên đầu, ở phương diện học tập càng thấy nó phải chịu nhiều tổn thương mà không thể học tập như người thường. Tiến độ học tập cũng chậm hơn bình thường 2 năm. Hơn nữa học đến lớp 7 mà vẫn chưa thuộc bảng cửu chương. Nó chỉ dùng tay tính những phép tính đơn giản mà nhiều khi vẫn sai. David rất có hứng thú với những tổ hợp linh kiện của TV, radio và rất muốn trở thành nhân viên kỹ thuật điện tử giỏi. Tôi càng động viên nó phát triển phương diện này và dạy nó những phép tính cơ sở của toán học. Tôi quyết định giúp David học tốt hơn môn toán. Trước tiên chúng tôi tìm 4 bộ thẻ. Một cách dạy sử dụng cho các thẻ hình hoặc chữ. Giáo viên giơ ra các thẻ trong chốc lát để tìm hiểu tốc độ phản ứng của học sinh. Về tính toán, cộng, trừ, nhân, chia, trong lúc chúng tôi luyện tập, mỗi khi David trả lời đúng vấn đề tôi đều khen ngợi và khích lệ nó. Đặc biệt là khi nó phát hiện một đề bài sai. Mỗi buổi tối chúng tôi đều dùng đồng hồ bấm giờ để tính xem mất bao nhiêu thời gian để hoàn thành mỗi bài tập. Tôi đồng ý với David rằng nếu trong 8 phút nó làm xong bài tập thì sẽ dừng việc luyện tập này. Điều này xem ra có vẻ rất khó, bởi lần đầu tiên chúng tôi mất tổng cộng 50 phút, lần thứ hai là 45 phút, sau nữa là 40 phút, 35 phút. Thời gian càng ngày càng rút ngắn và chúng tôi rất vui mừng. Và 1 tháng sau, David đã đáp đúng không thiếu một bảng nào chỉ trong 5 phút. Mỗi lần nếu tiến bộ không nhiều, nó lại muốn làm thêm lần nữa. Cuối cùng David không còn sợ
môn toán và cũng phát hiện việc học có rất nhiều điều thú vị. Thành tích đại số của nó cũng tiến bộ rất nhiều. Đúng vậy, một khi nó biết phép nhân thì đại số trở nên rất dễ dàng. Trong học kỳ đó, thành tích môn toán của David xếp loại A. Bản thân nó cũng cảm thấy vô cùng kinh ngạc, bởi vì trước đó hoàn toàn không thể có chuyện này. Ngoài môn toán, các môn khoa học khác cũng rất tiến bộ, tình hình học tập được cải thiện, thằng bé vẽ tranh cũng đẹp hơn. Gần đây, giáo viên dạy khoa học tự nhiên đã mời David tham gia triển lãm khoa học và muốn nó tự chọn đề tài. David đã chọn đề tài liên quan đến nguyên lý đòn bẩy. Đề tài này không chỉ cần vẽ mô hình các loại đòn bẩy mà còn cần đến logic toán học. Kết quả David trình bày rất tốt. Đề tài này được giải nhất trong trường và đạt giải 3 trong cuộc thi khoa học ở thành phố Cincinnati. Đó là những việc đã qua. Một học sinh lưu ban 2 năm bị người ta cho rằng bị tổn thương não, bị bạn học trước kia chiêu cười gọi là quái vật. Lại có người nói chất xám chắc đã theo vết thương rò rỉ ra ngoài. Bây giờ David phát hiện bản thân mình rất có năng lực học tập, hơn nữa lại học vô cùng tốt. Kết quả là gì? Từ kỳ cuối lớp 8 đến trung học, nó đều được lên lớp. Khi học trung học, David lại được chọn tham gia Hiệp hội Vinh dự Toàn quốc. Chúng tôi có thể nói, một khi nó phát hiện học tập là một điều dễ dàng, thì cuộc đời có thể hoàn toàn thay đổi. Vì vậy, nếu bạn muốn giúp người khác nhận thức và sửa chữa sai lầm, bạn muốn thuyết phục họ, hãy tuân theo nguyên tắc này. Dùng phương thức khích lệ động viên để tạo niềm tin cho người khác đối mặt và sửa chữa sai lầm.